sợ không sánh bằng. Nhẹ nhàng tung bay tà áo dài, em phụ nữ Việt ánh lên bao dạng người phấn đấu. Người đời xanh hay vì anh đang ngập tràn hạnh phúc, bên em bừng lên khúc xanh xanh ngời. Người con gái Việt mặc chiếc áo dài đẹp khắp bốn phường, một nét Á Đông. Không cần son phấn, duyên tầm xinh thật xinh rất thiệt. Không cần jean giày cao gót, em chọn riêng mình em áo dài duyên dáng. Dấu hoa kia bên thềm ngát hương không khoe sắc màu, ngàn đóa hoa đang rực rỡ không sánh bằng. Nhẹ nhàng tung bay tà áo dài, em phụ nữ Việt ánh lên bao dạng người phấn đấu. Tràn hạnh phúc bên em bừng lên khúc xanh xanh ngời. Người con gái Việt mặc chiếc áo dài đẹp khắp bốn phường, một nét Á Đông. Thank you so much to our artists. What a beautiful performance to start our festival this morning. You guys have to wait for me for 1 second because we're having a little bit traffic jammed here. But hold on, I'm coming up just in a second. Okay, perfect. Okay. Good morning. Good morning. Can we get a good morning back? Good morning. This is not the energy that I'm expecting for once again. Not the energy before we had Phở. Okay, so let me just start by saying you have not been to Vietnam unless you've tried Phở. And if you're too busy for whatever reason that you cannot come to Vietnam, you don't have to worry because we are about to offer you one of the most delicious parts of Vietnam, of my beautiful, beautiful country.
And so all I need you to do is just to simply sit back and relax and prepare yourself to feel so full from all the phở that you're about to enjoy from today and tomorrow. And my name is Kim. It's my honor to Festival 2025. And once again, welcome to the Vietnam Phở Festival 2025 in Singapore. So excited to welcome you to the Vietnam Phở Festival 2025 here in Singapore. And this special event is brought to you by the Vietnamese Embassy in Singapore, Tuổi Trẻ newspaper, and Saigon Tourist Group, in collaboration with the Ho Chi Minh City Department of Industry and Trade, and the Vietnamese community in Singapore, under the direction of the Ministry of Foreign Affairs and Ho Chi Minh City People's Committee. And this festival will take place on October 18th and 19th at this beautiful Our Tampines Hub. And it comes at the meaningful times at Vietnam and Singapore has just upgraded their ties to a comprehensive strategic partnership, making this celebration even more special. Kính thưa quý vị, sự kiện Việt Nam Phở Festival 2025 tại Singapore do Đại sứ quán Việt Nam tại Singapore, báo Tuổi Trẻ và Tổng công ty Du lịch Saigon Tourist Group phối hợp với Sở Công Thương Thành phố Hồ Chí Minh, Ban liên lạc người Việt tại Singapore tổ chức. Chương trình chúng ta sẽ diễn ra vào 2 ngày, ngày 18 và ngày 19 tháng 10 năm 2025 tại Our Tampines Hub tại Singapore. Và lễ hội chúng ta được tổ chức trong bối cảnh Việt Nam, Singapore vừa nâng cấp quan hệ lên đối tác chiến lược toàn diện, khẳng định ý nghĩa thời sự và tầm vóc của chương trình của chúng ta. Đến tham dự chương trình ngày hôm nay, chúng tôi vinh dự được đón tiếp và trân trọng giới thiệu. And we are honored to welcome and would like to warmly introduce our distinguished guests joining us here today. Về phía ban tổ chức chương trình, xin được trân trọng giới thiệu, representing the organizing committee, we are pleased to introduce Mr. Desmond Cho, Minister of State for Defense. An ambassador of various countries are here in Singapore. Welcome. Kính thưa quý vị, về phía Đại sứ quán nước Cộng hòa Xã hội Chủ nghĩa Việt Nam, representing the Embassy of the Socialist Republic of Vietnam, xin được trân trọng giới thiệu, we are honored to introduce Đại sứ nước Cộng hòa Xã hội Chủ nghĩa Việt Nam tại Singapore, ông Trần Phước Anh, His Excellency, Ambassador of Vietnam to Singapore. Về phía đại diện thành phố Hồ Chí Minh, xin được trân trọng giới thiệu, representing Ho Chi Minh City, ông Phạm Huy Bình, Giám đốc Sở Du lịch thành phố Hồ Chí Minh, Đồng trưởng ban chỉ đạo lễ hội, Director of Ho Chi Minh City Department of Tourism, Co-head of the Steering Committee of Vietnam Phở Festival 2025 in Singapore. Xin được trân trọng giới thiệu ông Nguyễn Minh Sơn, Phó Bí thư Thành đoàn thành phố Hồ Chí Minh, Deputy Secretary of the Ho Chi Minh City Youth Union. Tiếp theo chúng tôi xin được trân trọng giới thiệu đại diện đơn vị đồng tổ chức và đơn vị phối hợp. Trân trọng giới thiệu representing the co-organizers and coordinating partners, we are pleased to introduce ông Võ Anh Tài, Phó Tổng Giám đốc Tổng công ty Du lịch Saigon Tourist Group, Deputy General Director of Saigon Tourist Group. Xin được trân trọng giới thiệu bà Tạ Thùy Liên, trưởng ban liên lạc cộng đồng người Việt tại Singapore, Head of the Vietnamese Community Relations Board in Singapore. Xin được trân trọng giới thiệu ông Trần Anh Vũ, Phó Tổng Giám đốc Tổng công ty Cảng Hàng không Việt Nam ACV, Deputy General Director Airports Corporation of Vietnam. Cùng với đó chúng tôi cũng rất hân hạnh khi được cùng với các đại diện lãnh đạo, các doanh nghiệp, các nhà hàng phở đến từ Việt Nam, Singapore, Hàn Quốc, Australia và các hoa hồi vàng, các bạn KOLs, thành viên ban chấp hành ban liên lạc người Việt tại Singapore, along with leaders of businesses and phở restaurants from Vietnam, Singapore, South Korea and Australia. Recipients of the Golden Star Anise Awards, KOLs, and members of the Executive Committee of the Vietnamese Relations Committee in Singapore. Về phía báo Tuổi Trẻ, xin được trân trọng giới thiệu representing Tuổi Trẻ newspaper,
we are honored to introduce nhà báo Lê Thế Chữ, tổng biên tập báo Tuổi Trẻ, đồng trưởng ban chỉ đạo lễ hội, Editor-in-Chief of Tuổi Trẻ Newspaper, Co-Chair of the Festival Steering Committee. Xin được trân trọng giới thiệu nhà báo Trần Xuân Toàn, Phó Tổng biên tập báo Tuổi Trẻ, trưởng ban tổ chức lễ hội, Deputy Editor-in-Chief of Tuổi Trẻ Newspaper, Head of the Festival Organizing Committee. Và cùng với đó xin được trân trọng chào đón quý quan khách, các tình nguyện viên, các doanh nghiệp, các đầu bếp và các cơ quan thông tấn báo chí tại Singapore. And a warm welcome to our distinguished guests, volunteers, businesses, chefs, and the members of the media and press agencies in Singapore. Once again, can we give us all a bigger round of applause? Now, if CNN told us that pho is among the top 50 dishes that you must try in the world, then I guess we have to obey. Và thưa quý vị, nếu như đài CNN có đưa vào danh sách 50 món ăn phải thử trên toàn cầu vào năm 2011, thì chắc chắn phở phải là một món ăn mà chúng ta chắc chắn sẽ phải thử. Và để hiểu rõ hơn về chương trình ngày hôm nay cũng như những định hướng trong tương lai, kính mời lên sân khấu nhà báo Lê Thế Mr. Lê Thế Chữ, Editor-in-Chief of Tuổi Trẻ Newspaper, to deliver his opening remarks. Please welcome. Kính thưa ông Desmond Chu, Quốc vụ Khanh Bộ Quốc phòng Singapore. Kính thưa ông Trần Phước Anh, Đại sứ đặc mệnh toàn quyền nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam tại Singapore. Kính thưa ông Phạm Huy Bình, Giám đốc Sở Du lịch Thành phố Hồ Chí Minh. Kính thưa tất cả quý vị. Hôm nay chúng ta cùng có mặt tại Our Tampines Hub, trung tâm cộng đồng tích hợp đầu tiên và lớn nhất Singapore, để cùng nhau khai mạc Việt Nam Phở Festival 2025. Đây là sự kiện đặc biệt không chỉ vì hương vị phở Việt sắp lan tỏa giữa lòng Singapore, mà còn bởi ý nghĩa nó vượt ra ngoài một lễ hội ẩm thực, trở thành biểu tượng của sự giao lưu văn hóa, hợp tác và tình hữu nghị giữa hai quốc gia Việt Nam và Singapore. Tổng biên tập báo sẽ lên có đôi lời phát biểu. Thưa quý vị, phở là tưởng chừng giản dị nhưng chứa đựng trong đó tinh hoa của đất nước Việt Nam, hương thơm của đồng lúa, vị ngọt của nước dùng được chắc lọc qua thời gian và kết hợp với sự khéo léo của người đầu bếp. Phở không chỉ là một món ăn. Với sự khéo léo của người đầu bếp, phở không chỉ là một món ăn mà là ngôn ngữ chung của tình thân, của sự sẻ chia và lòng hiếu khách, thứ mà người Việt mang theo đến bất cứ nơi đâu. Khi phở được giới thiệu tại Singapore hôm nay, chúng tôi mong rằng mỗi bát phở sẽ kể thêm một câu chuyện về Việt Nam, một đất nước đang chuyển mình mạnh mẽ, thân thiện. Năm nay diễn ra trong bối cảnh Việt Nam và Singapore vừa... Kính thưa quý vị, lễ hội năm nay diễn ra trong bối cảnh Việt Nam và Singapore vừa nâng cấp mối quan hệ lên đối tác chiến lược toàn diện vào tháng 3 năm 2025, cấp độ hợp tác cao nhất giữa hai nước. Đây là một cột mốc lịch sử khẳng định niềm tin, sự tôn trọng và cam kết gắn bó lâu dài giữa hai quốc gia. Trong hơn 50 năm thiết lập quan hệ ngoại giao, Việt Nam và Singapore luôn là những người bạn tin cậy, đối tác bền vững, cùng chia sẻ khát vọng về một khu vực ASEAN thịnh vượng, hòa bình và phát triển. Và chính vì thế, Việt Nam Phở Festival 2025 tại Singapore được tổ chức như là một hoạt động văn hóa đầy ý nghĩa, góp phần làm sâu sắc thêm mối quan hệ hợp tác giữa hai nước, không chỉ qua những hiệp định kinh tế mà còn qua sự thấu hiểu, gắn kết từ trái tim đến trái tim. Phở trong vai trò là sứ giả văn hóa mềm đã trở thành cầu nối giữa nhân dân hai nước để cùng nhau enjoying together, growing together, cùng thưởng thức, cùng phát triển. Và enjoying together, growing together cũng chính là chủ đề mà chúng tôi lựa chọn năm nay. Qua đó, chúng tôi muốn gửi gắm đến thông điệp về một sự hòa bình, hợp tác và đồng hành. Chúng ta cùng nhau thưởng thức phở, cùng nhau chia sẻ niềm vui,
cùng nhau hiểu hơn về văn hóa của Việt Nam và Singapore, để rồi chúng ta cùng nhau phát triển, mở ra cơ hội hợp tác mới trong văn hóa, du lịch, thương mại, đầu tư, cùng vun đắp một tương lai thịnh vượng. Đó là tinh thần của phở, kết nối sự khác biệt bằng hương vị, gắn kết con người bằng sự sẻ chia. Thay mặt ban tổ chức, tôi xin gửi lời cảm ơn trân trọng đến Bộ Ngoại giao Việt Nam, Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh, Đại sứ quán Việt Nam tại Singapore, Sài Gòn Tourist Group, Sở Công Thương Thành phố Hồ Chí Minh, Ban liên lạc người Việt, Our Tampines Hub, cùng các đối tác, doanh nghiệp, nghệ nhân, cộng đồng người Việt, các tình nguyện viên tại Singapore và bạn bè quốc tế đã đồng hành, chia sẻ, hỗ trợ cùng chương trình. Chúng tôi mang Việt Nam Phở Festival đến với Singapore bằng tất cả sự chân thành. Xin cảm ơn người dân Singapore đã đón nhận chúng tôi bằng tấm lòng nồng hậu và sự hiếu khách. Chúng tôi tin rằng từ những hương vị kết nối tình thân của phở, chúng ta cùng nhau khởi đầu một hành trình mới, hành trình của sự kết nối, hợp tác và phát triển. Chúc Việt Nam Phở Festival 2025 tại Singapore thành công tốt đẹp. Xin cảm ơn và kính chúc quý vị sức khỏe, hạnh phúc, thành công. Thank you for your opening remarks. Xin được trân trọng cảm ơn nhà báo Lê Thế Chữ, tổng biên tập của báo Tuổi Trẻ. Xin được trân trọng cảm ơn ông. Và kính thưa quý vị, đến tham dự cùng với chương trình ngày hôm nay của chúng tôi xin được trân trọng giới thiệu. And joining us today from our program, I would like to respectfully introduce ông Nguyễn Cao Cường, Phó Tổng Giám đốc Tổng Công ty Cảng Hàng không Việt Nam, Deputy General Director Airports Corporation of Vietnam. Và tiếp theo chương trình, chúng tôi sẽ được trân trọng kính mời đôi lời phát biểu của Đại sứ nước Cộng hòa Xã hội Chủ nghĩa Việt Nam tại Singapore, ông Trần Phước Anh. Xin được trân trọng kính mời ông. And right now we are honored to invite His Excellency, Mr. Trần Phước Anh, Ambassador of the Socialist Republic of Vietnam to Singapore, to deliver his remarks. Please welcome. Kính thưa ông Desmond Chu, đại biểu Quốc hội, Quốc vụ Khanh, Bộ Quốc phòng Singapore. Kính thưa ngài Jaya Ratnam, đại sứ Singapore tại Việt Nam. Kính thưa các vị đại sứ, đại diện các cơ quan ngoại giao tại Singapore. Thưa đại diện lãnh đạo ban tổ chức, toàn thể bà con cộng đồng và bạn bè yêu mến Việt Nam tại Singapore. Trước hết, tôi xin chân thành cảm ơn quý vị đến dự khai mạc lễ hội phở Việt Nam 2025, lần đầu tiên được tổ chức tại Việt Nam, tại Singapore. Thay mặt Bộ Ngoại giao Việt Nam, tôi đánh giá cao và chúc mừng nồng nhiệt báo Tuổi Trẻ, Tổng Công ty Du lịch Sài Gòn và Đại sứ quán Việt Nam tại Singapore đã nỗ lực chung tay biến ý tưởng thành hiện thực, mang đến cho công chúng Singapore và bạn bè quốc tế một không gian trải nghiệm độc đáo về văn hóa và ẩm thực Việt Nam. Xin cảm ơn các đầu bếp, các nghệ nhân, doanh nghiệp cùng đông đảo bà con cộng đồng người Việt tại Singapore đã góp phần tạo nên sự kiện hết sức ý nghĩa này. Phở là món ăn biểu tượng và niềm tự hào của người Việt Nam. Lễ hội năm nay diễn ra tại một quần thể tích hợp cộng đồng lớn nhất tại Singapore, Our Tampines Hub. Đây là sự kết hợp tuyệt vời giữa không gian và thời gian, sự hội tụ của ý tưởng và hiện thực. Chúng ta có thể cảm nhận được sự giao thoa về văn hóa, sự tương đồng về giá trị và tính bổ trợ lẫn nhau của hai nền kinh tế Việt Nam, Singapore. Lễ hội diễn ra trong bối cảnh Việt Nam và Singapore đã nâng cấp quan hệ ngoại giao lên đối tác chiến lược toàn diện vào tháng 3 năm nay. Nhiều hoạt động sôi nổi về chính trị, kinh tế, an ninh quốc phòng, thương mại đầu tư, đổi mới sáng tạo và giao lưu nhân dân đã được tiến hành. Trong dòng chảy ấy, ngoại giao văn hóa, trong đó có ẩm thực, đóng vai trò cầu nối quan trọng, giúp tăng cường sự hiểu biết, tạo sự đồng cảm và gắn kết giữa nhân dân hai nước. Tôi tin rằng lễ hội phở Việt Nam 2025 sẽ góp phần làm phong phú thêm sự kết nối ấy, không chỉ bằng hương vị đậm đà của phở mà còn bằng tình hữu nghị nồng ấm giữa hai dân tộc Việt Nam, Singapore. Kính thưa quý vị, Đại sứ quán Việt Nam tại Singapore luôn xác định ngoại giao văn hóa là một trong những trụ cột quan trọng của công tác đối ngoại bên cạnh ngoại giao chính trị và ngoại giao kinh tế.
Chúng tôi cam kết tiếp tục đồng hành và hỗ trợ mạnh mẽ các nỗ lực quảng bá văn hóa, du lịch và ẩm thực Việt Nam tại Singapore. Một số sự kiện mà Đại sứ quán đã tổ chức trong năm nay như tiệc chiêu đãi mừng Quốc khánh, buổi chiếu phim Việt Nam, biểu diễn thời trang áo dài, chương trình nghệ thuật truyền thống, lễ hội rau củ quả và hôm nay là lễ hội phở Việt Nam. Chúng tôi tin rằng mỗi sự kiện như thế này không chỉ giúp cho bạn bè Singapore hiểu họ rõ hơn về Việt Nam, thúc đẩy giao lưu nhân dân, mà còn giúp cho cộng đồng người Việt Nam tại Singapore thêm tự hào về cội nguồn, thêm gắn bó với quê hương đất nước. Tôi xin chúc lễ hội phở Việt Nam 2025 thành công tốt đẹp, để hương vị phở Việt Nam tiếp tục lan tỏa không chỉ trong từng gian hàng hôm nay mà còn trong trái tim cộng đồng mà người Việt Nam và bạn bè quốc tế tại Singapore. Chúc quý vị đại biểu, các đầu bếp, doanh nghiệp và toàn thể quý khách một buổi sáng đầy hứng khởi, cùng thưởng thức và cảm nhận trọn vẹn tinh hoa ẩm thực Việt Nam. Xin trân trọng cảm ơn. Thank you, His Excellency Mr. Trần Phước Anh, Ambassador of the Socialist Republic of Vietnam to Singapore. Kính thưa quý vị, Việt Nam Phở Festival 2025 mang đến một cơ hội giới thiệu tới người dân Singapore và bạn bè quốc tế những giá trị tinh hoa ẩm thực của Việt Nam, một đất nước hiếu khách, giàu truyền thống nhưng cũng rất đầy sự năng động. Và bên cạnh đó, lễ hội còn là một dịp rất tốt để có thể mở ra những cơ hội để các doanh nghiệp, các cộng đồng và quốc gia cùng nhau phát triển, cùng nhau tìm kiếm những con đường hợp tác mới từ văn hóa, du lịch đến thương mại và đầu tư. Ladies and gentlemen, this festival is a wonderful opportunity to introduce the people of Singapore and to our international friends, the rich culinary heritage of Vietnam, a country known for its hospitality, deep-rooted traditions, and dynamic spirit. And beyond food, this festival also opens up the door to new opportunities for growth for businesses, communities, and nations to come together and explore new avenues of collaborations, from cultural to tourism to trade and investment. Và tiếp theo sau đây, chúng tôi xin được trân trọng kính mời lên sân khấu bài phát biểu của ông Desmond Chiu, Quốc vụ Khanh bộ Quốc phòng của Singapore. And now we are honored to invite to the stage Mr. Desmond Chiu, Minister of State for Defense of Singapore, to deliver his remarks. Please welcome. Ambassador of Vietnam to Singapore, His Excellency Trần Phước Anh. Of course, all our many excellencies over here, friends from Vietnam and Singapore. Chào buổi sáng and xin chào. I will try a few Vietnamese words, but please to pardon me. It doesn't come across correctly. But maybe because I have not had phở yet, so once I had the phở, you will sound a bit better. So good morning. It is a great pleasure to join all of you for the Vietnam Phở Festival 2025 right here in Our Tampines Hub, a place that I've served for the last 10 years, the home of the Tampines people and also my home constituency. As you have learned, phở is more than a beloved dish. As I learned from my Vietnamese friends, it tells a story of family, of heritage, and resilience. It reflects how the Vietnam culture nourishes both body and soul, and how something so simple can connect people across geographies. This year's theme, Phở Enjoying Together, Growing Together, aptly captures the friendship between Singapore and Vietnam. It is a friendship grounded in mutual respect, shared aspirations, and the belief that when we understand each other better, we grow stronger together. As Mr. Ho Chi Minh once said, unity, unity, great unity. Success, success, great success. This festival embodies that spirit of unity, a celebration of friendship through food, through culture, and through partnership. I had the privilege of visiting
Vietnam many times, and according to my wife, too many times. From the bustling streets of Ho Chi Minh City to the elegance of Hanoi and the serenity of Da Nang. And I must confess, no trip to Vietnam ever feels complete without a good bowl of pho. Every bowl tells a story of craftsmanship, patience, and pride. The warmth of the broth reminds me of the warmth of the Vietnamese people, who always makes me feel at home. Over the years, I've also had the honor of hosting many Vietnamese delegations in Singapore, including here, right here in Tampines Hub. I've met leaders from the Communist Party of Vietnam, the National Assembly, the government, and many corporations. These interactions always leave me deeply impressed by Vietnam's spirit, hardworking, creative, and forward-looking. Now, this festival comes at a meaningful time, just months after Singapore and Vietnam upgraded our comprehensive strategic partnership. This milestone reflects our shared commitment to deepen cooperation, from economic connectivity, green and digital ties, and defense and people-to-people ties. Later today, the Vietnam-Singapore Investment, Trade and Promotion Forum will bring together 150 companies exploring opportunities in green logistics, tourism, aviation services, agriculture, and e-commerce. This is the kind of practical collaboration that our comprehensive strategic partnership aims to promote, one that turns friendship into opportunity and ideas into growth. At the recent 19 Connectivity Ministerial meeting, our ministers reaffirmed this strong economic partnership. Singapore remains Vietnam's second largest cumulative foreign investor, a testament to our businesses' confidence in Vietnam's future. The newly established Singapore unit in Vietnam has already helped many of our firms expand and invest with confidence, creating jobs and opportunities in both countries. And there will be more opportunities to come. Our partnership has always been forward-looking. The Vietnam-Singapore Industrial Park, or VSIP, VSIP as we call it, is a hallmark of our partnership. In March this year, our next generation parks that are greener, smarter, and digitally connected. Now, these are not just industrial parks. These are platforms for quality jobs, innovation, and a sustainable growth. We are also partnering on energy transition. Vietnam's Power Development Plan envisions exporting green energy to regional partners, including Singapore. Our shared ambition is for a low-carbon, well-connected ASEAN power grid, ensuring that growth remains both inclusive and sustainable. As the Minister of State for Defense, let me also say this. Prosperity rests on peace and stability. Our defense partnership with Vietnam is long-standing and built on trust. We hold regular exchanges between our defense ministries and armed forces to strengthen mutual confidence and understanding. In fact, Defense Minister Chan Chun Sing and myself visited Prime Minister Pham Minh Chinh in Hanoi just 3 months ago. This was shortly after Prime Minister Lawrence Wong and General Secretary To Lam met in Singapore. Through such partnership, we build trust that helps both nations navigate today's complex security landscape, where peace must be carefully maintained, not assumed. Another area of our friendship shines is education. Over the years, many Vietnamese students have come to Singapore, studying in our schools and universities, learning about our way of life and work. Some have gone on to live and work here, contributing meaningfully to our economy and society. Others have returned back to Vietnam, bringing along with them valuable experience, ideas, and lifelong friendships. At the same time, many of our Singaporean students have learned from their Vietnamese peers in our classrooms and taken part in overseas attachments and community projects in Vietnam. These exchanges are not just about learning, they are about understanding, discovering how much our people share in common, and how much we can learn from each other. Such ties, formed by our students, professionals, and families, are the true bridges that will carry our relationship forward for generations to come. Both our peoples must continue to deepen our common understanding and expand the larger space for cooperation and future growth. In an age of global uncertainty, the friendship between Singapore and Vietnam takes on greater meaning. We both know what it means to be small
yet steadfast, open, yet principled. As Prime Minister Lawrence Wong said, in today's uncertain global environment, it is even more critical for like-minded partners as Singapore and Vietnam to work closely together, both bilaterally and to strengthen ASEAN. General Secretary Tholam also reflected our two nations have many similarities and complementary strengths. Together, we can rise to meet new challenges and contribute to peace and prosperity in the region. It is this spirit of mutual understanding that allows us to remain resilient, to chart our own course amid shifting global currents, and to build a region that is peaceful, open, and inclusive. Singapore and Vietnam share a common vision for ASEAN, a region that is united in diversity, where all nations of all sizes can prosper together. We work closely to strengthen maritime security, cyber cooperation, climate resilience, and digital connectivity. And much like the balance of flavors in each bowl of pho, each ASEAN nation contributes its own unique taste, creating a harmony that is richer together than apart. What truly sustains our friendship, our partnership, are the friendships between our people. Over the next 2 days, Singaporeans will meet Vietnam's master chefs and enjoy traditional music like the Dan Chan, try on the Ao Yai, and discover Vietnam's rich landscapes and crafts. Festivals like this turn familiarity into friendship and friendship into long-term partnership. They remind us that diplomacy is not only about agreements, it is about empathy, understanding, and shared experiences. This is how we turn enjoying together into growing together. Let me express my heartfelt appreciation to my colleagues from the Northeast CDC, Our Tampines Hub, the Vietnamese Embassy in Singapore, the Saigon Tourist Group, our news publisher, the Ho Chi Minh City Department of Industry and Trade, and the Vietnamese Liaison Committee in Singapore for bringing this festival to life. You have given us not just a feast, but for the senses, but also a bridge of friendship between our peoples. As we say in Singapore, as we share with Vietnamese people, we keep it simpler. We just say, let's makan together later. May this festival deepen our understanding, strengthen our cooperation, and inspire new beginnings between our two nations. And in the spirit of learning more about Vietnamese, I chúc hạnh phúc, thành công. God many blessings to every one of you. I look forward to meeting you over a bowl of pho later. Thank you very much. Thank you for your remarks, Mr. Desmond Chu. Thank you. And Mr. Desmond Chu, when it comes to visiting Vietnam, there's nothing as too many times. You're so welcome to come back even more. Thank you. I will. Thank you. And because you are looking forward to meet our master chef, I hope we are all hungry. Because after today and tomorrow, you will want this festival to be organized every weekend. Kính thưa quý vị, tiếp theo chương trình chúng ta sẽ đến với một đoạn video nhỏ để nói về sự kiện Việt Nam Phở Festival. Và sự kiện của chúng ta là một sự kiện lớn bắt nguồn từ ngày của phở ngày 12 tháng 12 và được khởi xướng từ năm 2017 tại Việt Nam. Và đến năm 2023, chương trình đã được đưa ra nước ngoài với tên gọi Việt Nam Phở Festival. Ngày của Phở và Việt Nam Phở Festival là chương trình được tổ chức thành chuỗi sự kiện với rất nhiều những hoạt động kế tiếp nhau. Chương trình đã trở thành hoạt động quảng bá văn hóa, ẩm thực thường niên, góp phần đưa phở và hình ảnh đất nước ra thế giới, đồng thời giới thiệu tiềm năng du lịch, kinh tế và thúc đẩy giao lưu văn hóa. Now, Vietnam Phở Festival is a major cultural event rooted in Phở Day, December 12th, which was first launched in Vietnam in 2017. Now, in 2023, the event made its debut around under the name Vietnam Phở Festival. And since then, Phở Day and the Vietnam Phở Festival has become the series of continuous cultural programs bringing together diverse activity year after year. And this annual celebration has grown into a meaningful platform to promote Vietnamese culinary culture to the world, showcasing pho as a symbol of nation identity, while also introducing Vietnam's tourism and economic potentials and fostering greater cultural exchange and cooperations. And now,
we invite you to enjoy a short video about the Vietnam Phở Festival. Please enjoy. Không phân biệt người lớn, trẻ nhỏ, thành thị, nông thôn, quán bình dân hay sang trọng, sáng hoặc chiều, mọi người đều chọn món ăn đặc biệt, có chút dai dai, béo béo, đậm đà hương vị này. Gấp một đũa, húp một hơi. Câu hỏi ăn món gì vừa ngon vừa đảm bảo dinh dưỡng đã có câu trả lời. Đó chính là phở. Khoảnh khắc sợi phở chạm vào đầu lưỡi là lúc trải nghiệm hương vị tuyệt mỹ thực sự bắt đầu. Những nguyên liệu chính làm nên tô phở thơm ngon đặc biệt này là bánh phở, nước dùng và thịt. Cùng với đó là sự kết hợp hài hòa của rất nhiều gia vị để tạo nên hương vị đặc trưng của phở. Và tất cả nguyên liệu gia vị đó, sản phẩm đặc trưng, tiêu biểu của nền nông nghiệp Việt Nam. Đầu tiên là hạt gạo. Ngành lúa gạo Việt Nam đã có những câu chuyện phát triển thần kỳ, đạt được nhiều kỳ tích nhờ sự quyết tâm trong công cuộc tái cơ cấu nông nghiệp và sự lao động cần cù, thông minh của người nông dân. Từ đất nước thiếu gạo ăn trong quá khứ, đến nay Việt Nam đã trở thành quốc gia xuất khẩu gạo hàng đầu thế giới. Gạo Việt vươn ra toàn cầu, đạt danh hiệu gạo ngon nhất thế giới. Gạo Việt vào văn phòng nội các Nhật Bản, bởi gạo Việt mang trong mình nguồn dinh dưỡng quý giá. Gạo Việt không chỉ chất lượng mà còn đa dạng. Chính vì thế sản phẩm được tạo ra từ gạo cũng rất phong phú. Đặc biệt khi được chế biến thành bánh phở. Giá trị của gạo được tăng lên gấp 6 lần. Ra vo sạch, gạo sẽ tỏa ra mùi thơm đặc trưng. Cho gạo vào cối đá, xay thành bột trắng mịn. Tùy vào tay nghề và công thức gia truyền của từng gia đình, mà bột tráng bánh phở cũng được pha chế để có độ sánh mịn và nghệ. Bột gạo được tráng trên vỉ hấp hơi nước hơn 100 độ C. Sau vài phút, bột được hấp chín thành bánh phở. Bánh phở mới hơi dính nên phải phơi một thời gian trước khi mang ra cắt. Các bánh phở cũng đòi hỏi kỹ thuật nên người cắt phải lành nghề thì mới có thể cắt những sợi phở đều nhau như thế này. Tùy thuộc vào phong cách ẩm thực từng nơi mà bánh phở cũng có độ dày mỏng khác nhau. Sau quá trình chế biến, cho ra bánh phở có cấu trúc mềm, độ dai và dẻo nhất định, hương vị bùi bùi, nhai kỹ sẽ cảm nhận rõ vị ngọt thơm của gạo. Nước dùng. Nếu là bánh phở đòi hỏi tay nghề và phương pháp, thì nấu nước dùng lại cần sự kiên nhẫn và tinh tế, vì nước dùng là linh hồn của phở. Thịt có chất lượng tốt nhất là lấy từ bò dưới 3 tuổi. Loại bò chăn thả tự nhiên sẽ cho hương vị thịt thơm ngon đậm đà. Để nồi nước dùng thơm ngon, đạt được sự tinh hoa cho món phở, nước dùng phải được nấu trong thời gian tối thiểu từ 6 giờ đến 8 giờ. Các xớ thịt bò sẽ mềm ra, hòa tan vào nước, tỏa ra hương thơm vô cùng hấp dẫn. Tất cả mùi thơm đều bay hơi theo nước, nhưng sẽ giữ được khi nấu trong dầu hoặc chất béo. Vì thế, gừng còn vỏ cắt lát mỏng và hành tím chiên trong nước béo. Cho mùi thơm đều bay hơi theo nước, nhưng sẽ giữ được khi nấu trong dầu hoặc chất béo. Vì thế, gừng còn vỏ cắt lát mỏng và hành tím chiên trong nước béo, cho đến khi ửng vàng vớt ra để nguội. Nhiều đầu bếp sử dụng các loại nguyên liệu khác nhau để tạo ra sự tinh tế riêng cho nước dùng. Sự hòa quyện giữa vị thơm từ nước ninh xương bò cùng với hương thơm của hoa hồi, đinh hương, thảo quả và nhiều gia vị khác tạo ra một nồi nước dùng thơm ngon đặc trưng của phở. Trong ẩm thực Việt Nam nói riêng, Á Đông nói chung rất chú trọng đến màu sắc của món ăn. Trong tô phở đúng điểm, chúng ta sẽ thấy có ngũ sắc, đó là màu vàng óng ả của nước dùng, bởi vì nó từ xương bò, là màu nâu của miếng thịt bò tươi ngon, là màu xanh của hành lá, màu đỏ của ớt, và cuối cùng là màu phở. Mỗi vùng miền lại mang thêm vào một nét đặc trưng riêng, làm cho phở càng trở nên phong phú. Dù ở đâu,
phở luôn là món ăn được ưa chuộng. Phở được xem là món ăn quốc dân, bởi phở không phân biệt giai cấp. Phở phi thời gian và còn là bài thuốc hay đánh bay những cơn cảm lạnh khi trái gió trở trời. Hiện nay, người Việt Nam đã có mặt khắp nơi trên thế giới. Cùng với đó, phở của họ cũng đã có mặt khắp năm châu. Ở đâu có người Việt là ở đó có phở Việt. Phở Việt bay xa không chỉ do hương vị độc đáo của nó, mà còn do tình yêu của những người con Việt mong muốn mang món ăn quốc hồn quốc túy của dân tộc giới thiệu với bạn bè quốc tế, để họ hiểu hơn về văn hóa, con người và giá trị sản vật phong phú của Việt Nam. Phở giá trị không chỉ vậy, sự sáng tạo của những đầu bếp đa tài cũng giúp phở trở nên độc đáo hơn. Bằng sự tinh tế, họ đã kết hợp phở với các nguyên liệu cao cấp như tôm hùm, bò wagyu, nhum, bào ngư, đà điểu, đã làm cho món ăn quốc dân trở nên đẳng cấp, hấp dẫn trên bàn tiệc thế giới. Với sự yêu mến đặc biệt dành cho món ăn độc đáo này, phở giờ đây đã có mặt trên khắp thế giới. Phở gắn bó và chứng kiến quá trình phát triển của con người Việt Nam. Một tô phở như mối liên kết gợi trí nhớ bằng vị giác, giúp cho người dân Việt Nam trên toàn thế giới kết nối với quê hương mình. Phở cũng đang từng ngày kết nối người Việt Nam với bạn bè quốc tế, để rồi từ đó mọi người cùng hiểu nhau hơn, chia sẻ với nhau và cùng nhau phát triển. Việt Nam Phở Festival 2025. Enjoy together, growing together. Quý vị thân mến, tiếp theo chương trình, chúng tôi xin được trân trọng kính mời một người đã gắn bó rất nhiều năm với chương trình của chúng ta, ông Phạm Huy Bình, Giám đốc Sở Du lịch Thành phố Hồ Chí Minh, nguyên Chủ tịch Sài Gòn Tourist Group, đồng trưởng ban chỉ đạo Việt Nam Phở Việt Nam Festival tại Singapore 2025 sẽ lên sân khấu để có đôi lời chia sẻ. Xin được trân trọng kính mời ông. Coming up next, we are honored to invite a person who has long been closely involved with the program, Mr. Phạm Huy Bình, Director of the Ho Chi Minh City Department of Tourism, former chairman of Saigon Tourist Group, and co-chair of the Vietnam Phở Festival 2025 Steering Committee in Singapore. Kính thưa ông Desmond Chu, Quốc vụ Khanh, Bộ Quốc phòng Singapore. Kính thưa ông Trần Phước Anh, Đại sứ đặc mệnh toàn quyền nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam tại Singapore. Kính thưa ông Lê Thế Chữ, Tổng biên tập báo Tuổi Trẻ. Kính thưa ông Võ Anh Tài, Phó Tổng Giám đốc Tổng ty du lịch Sài Gòn Tourist Group. Kính thưa toàn thể quý vị đại biểu, quý vị khách quý, thưa toàn thể bà con kiều bào, người dân Singapore và du khách quốc tế thân mến. Tôi vô cùng vinh dự được có mặt tại hôm nay để cùng Đại sứ quán Việt Nam tại Singapore, Tổng ty du lịch Sài Gòn và báo Tuổi Trẻ khai mạc sự kiện văn hóa ẩm thực đặc sắc này. Sự kiện Việt Nam Phở Festival 2025 tại Singapore một dấu ấn ý nghĩa. Đây là lần thứ 3 chúng ta này. Sự kiện Việt Nam Phở Festival 2025 tại Singapore một dấu ấn ý nghĩa. Đây là lần thứ 3 chúng ta mang phở, món ăn quốc hồn quốc túy của Việt Nam ra thế giới, tiếp nối thành công rực rỡ tại Nhật Bản và Hàn Quốc. Việc chọn Singapore làm điểm đến lần này không chỉ thể hiện mối quan hệ đối tác chiến lược toàn diện giữa hai quốc gia, mà còn khẳng định tầm quan trọng của thị trường du lịch này đối với Việt Nam. Thay mặt Sở Du lịch Thành phố Hồ Chí Minh, tôi xin nhấn mạnh rằng Thành phố Hồ Chí Minh với vị thế ở trung tâm kinh tế, văn hóa và du lịch hàng đầu Việt Nam luôn đặt mục tiêu phát triển du lịch bền vững, trong đó ẩm thực đóng vai trò một trụ cột then chốt. Ẩm thực là cách nhanh nhất và chân thực nhất để du khách quốc tế cảm nhận được tinh hoa văn hóa, sự sáng tạo và lòng hiếu khách của người dân Việt Nam. Thành phố Hồ Chí Minh luôn tự hào và nơi hội tụ và nâng tầm các món ăn đường phố nổi tiếng, cũng là nơi các thương hiệu ẩm thực đẳng cấp, trong đó có các nhà hàng, khách sạn tiêu chuẩn quốc tế của Sài Gòn Tourist tỏa sáng. Chính tại đây, các đầu bếp tài hoa của Sài Gòn Tourist Group và các quán phở lừng danh Việt Nam đã mang đến một bức tranh ẩm thực sống động, từ những bát phở tái truyền thống đến những món ăn đường phố được chế biến tinh tế. Việt Nam Phở Festival 2025 không chỉ là một lễ hội ẩm thực đơn thuần, đây là một chiến lược quảng bá. Chúng ta gửi gắm một lời mời chân thành đến bạn bè Singapore và du khách quốc tế: hãy đến Việt Nam, hãy đến thành phố Hồ Chí Minh
để trải nghiệm trọn vẹn sự đa dạng và phong phú của văn hóa ẩm thực Việt Nam. Singapore hiện là một trong những thị trường khách du lịch quan trọng nhất của thành phố Hồ Chí Minh và Việt Nam. Chúng tôi tin rằng hương vị phở tại đây sẽ là chất xúc tác mạnh mẽ, thôi thúc du khách Việt Nam, du khách Singapore lên kế hoạch cho chuyến đi khám phá tour nghỉ dưỡng biển cao cấp tại Phú Quốc, Nha Trang, Đà Nẵng, Phan Thiết. Các tour trải nghiệm lịch sử văn hóa ở hội làng nghề, khai thác chiều sâu văn hóa phương Đông và sự hiếu khách đặc trưng của người Việt Nam tại thủ đô Hà Nội ngàn năm văn hiến. Phú Thọ, vùng đất tổ cội nguồn của dân tộc Việt Nam. Nghệ An, vùng địa nhân kiệt, lịch sử hào hùng của dân tộc Việt Nam, quê hương của lãnh tụ vĩ đại Chủ tịch Hồ Chí Minh, anh hùng giải phóng dân tộc, danh nhân văn hóa thế giới. Tuyến điểm Hưng Yên, vùng tạo bất ngờ, nơi phát tích nhiều danh nhân anh hùng dân tộc Việt Nam trên các lĩnh vực kinh tế, chính trị, văn hóa, xã hội, cố giữ hàng ngàn di tích cổ vật giá trị, là nguồn tài nguyên văn hóa lịch sử quý giá để kết nối phát triển du lịch Việt Nam và thế giới. Đặc biệt là ghé thăm thành phố Hồ Chí Minh, năng động, sáng tạo, nghĩa tình, nơi du khách có thể tận hưởng dịch vụ lưu trú, ẩm thực, giải trí và lữ hành cao cấp từ hệ thống Sài Gòn Tourist Group cùng các thương hiệu nổi tiếng khác. Trong khuôn khổ sự kiện này, Sở Du lịch thành phố Hồ Chí Minh, Sài Gòn Tourist Group và báo Tuổi Trẻ sẽ cùng tích cực tham gia các hoạt động xúc tiến du lịch, kết nối, hợp tác và khảo sát tuyến điểm nhằm thúc đẩy du lịch hai chiều Việt Nam Singapore. Sự hợp tác chặt chẽ và sẽ mở ra nhiều cơ hội mới cho doanh nghiệp du lịch của cả hai bên. Sự thành công của chuỗi sự kiện phở tại nước ngoài là minh chứng rõ ràng nhất cho sự hiệu quả của mối quan hệ hợp tác du lịch thành phố Hồ Chí Minh, Sài Gòn Tourist Group, báo Tuổi Trẻ và các đơn vị đồng hành. Chúng tôi cam kết tiếp tục phối hợp chặt chẽ để đưa ẩm thực và du lịch Việt Nam vươn xa hơn nữa. Tôi xin chân thành cảm ơn sự hỗ trợ nhiệt tình của Bộ Ngoại giao Việt Nam, Cơ quan Ngoại giao Singapore, Đại sứ quán Việt Nam tại Singapore, sự đồng hành quý báu của Vietnam Airlines cùng các đối tác doanh nghiệp khác, các cơ quan truyền thông báo đài Việt Nam Singapore. Chúc buổi hội phở thành công tốt đẹp. Chúc quý vị một ngày cuối tuần thật ý nghĩa với những trải nghiệm ẩm thực tuyệt vời tại Việt Nam Phở Festival 2025. Xin trân trọng cảm ơn. Xin được trân trọng cảm ơn ông. Quý vị thân mến, tiếp theo chương trình chúng tôi xin được trân trọng kính mời ông Võ Anh Tài, Phó Tổng Giám đốc của Sài Gòn Tourist Group, đồng tổ chức Việt Nam Phở Festival 2025 tại Singapore sẽ lên sân khấu có đôi lời phát biểu. Xin được trân trọng kính mời. And right now we would like to honor to invite Mr. Võ Anh Tài, Deputy General Director of Saigon Tourist Group and the co-organizer of the Vietnam Phở Festival 2025 in Singapore to the stage. Kính thưa ông Desmond, Quốc vụ Khanh, Bộ Quốc phòng Singapore. Kính thưa ông Trần Phước Anh, Đại sứ đặc mệnh toàn quyền nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam tại Singapore. Kính thưa ông Phạm Huy Bình, nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam tại Singapore. Kính thưa ông Phạm Huy Bình, Giám đốc Sở Du lịch thành phố Hồ Chí Minh. Kính thưa ông Lê Thế Chữ, Tổng biên tập báo Tuổi Trẻ. Kính thưa các vị đại biểu, các vị khách quý, các quý đối tác và bạn bè quốc tế, thưa toàn thể bà con kiều bào và người dân Singapore thân mến. Lời đầu tiên, tôi xin thay mặt cho Tổng công ty Du lịch Sài Gòn Tourist Group, gửi lời chào trân trọng và lời cảm ơn chân thành nhất tới tất cả quý vị đã đến tham dự lễ khai mạc Việt Nam Phở Festival 2025 tại đất nước Singapore xinh đẹp. Sự kiện này là kết quả của một hành trình đầy tâm huyết. Cách đây 2 năm, Sài Gòn Tourist Group và báo Tuổi Trẻ đã khởi động chuỗi lễ hội phở Việt Nam tại nước ngoài với dấu ấn đầu tiên tại Nhật Bản. Năm ngoái, chúng tôi tiếp tục mang phở đến với bạn bè Hàn Quốc. Và hôm nay, chúng tôi rất tự hào khi được hiện diện tại Singapore, một trong những trung tâm kinh tế, văn hóa và du lịch hàng đầu của châu Á. Thành công của những kỳ lễ hội trước không chỉ đến từ nỗ lực của Sài Gòn Tourist Group mà còn nhờ sự đồng hành và hợp tác chặt chẽ với các đối tác chiến lược. Trong đó, chúng tôi đặc biệt muốn nhắc đến báo Tuổi Trẻ, một người bạn đồng hành tin cậy và đầy nhiệt huyết. Mối quan hệ giữa Sài Gòn Tourist Group
và báo Tuổi Trẻ không chỉ là một sự hợp tác đơn thuần mà còn là một minh chứng cho sự chung tay, đồng lòng của hai đơn vị hàng đầu trong lĩnh vực du lịch và truyền thông. Báo Tuổi Trẻ đã cùng chúng tôi xây dựng một tầm nhìn chung, biến món phở không chỉ là một món ăn mà còn là một đại sứ văn hóa của Việt Nam trên trường quốc tế. Hoạt động quan trọng nhất của lễ hội là mang đến cho người dân Singapore và du khách cơ hội thưởng thức hương vị phở Việt Nam chính hiệu. Tại Our Tampines Hub, người tham dự sẽ được dùng phở do những nghệ nhân và đầu bếp hàng đầu đến từ Việt Nam trực tiếp chế biến. Những đầu bếp chính của các khách sạn 5 sao thuộc hệ thống Sài Gòn Tourist Group gồm 4 khách sạn cao cấp là khách sạn Red Sài Gòn, Majestic Sài Gòn, Grand Sài Gòn, Caravan Sài Gòn và thương hiệu phở nhà hàng Golf Thủ Đức, Việt Nam Golf and Country Club, cùng các thương hiệu phở nổi tiếng như phở Thìn Bờ Hồ, phở Ta, phở Phú Gia, phở Vượng, Bà Bán Phở sẽ mang đến sự đa dạng phong cách nấu và cách thưởng thức. Ngoài phở, khách tham dự còn cơ hội thưởng thức nhiều món ăn truyền thống Việt Nam khác do các đầu bếp 5 sao của Sài Gòn Tourist Group thực hiện, tạo nên một bản hòa ca thực phẩm sống động. Quý vị hãy khám phá, thưởng thức vị bún bò Huế, cơm gà nướng của khách sạn Red Sài Gòn, bộ sưu tập bánh mì Sài Gòn của khách sạn Grand Sài Gòn, hay những loại bún nem bò, bún chả giò của khách sạn Caravel Sài Gòn kết hợp với những điểm nhấn phở hải sản, phở giòn hải sản lạ vị của nhà hàng Golf Thủ Đức, phở sườn bò, phở xào của khách sạn Majestic. Mỗi món ăn là một lời mời gọi, một lời giới thiệu về một đất nước Việt Nam đa dạng, phong phú và đầy màu sắc. Để giúp người dân Singapore và du khách hiểu hơn về phở và văn hóa Việt Nam, lễ hội còn mang đến những thông tin, hình ảnh triển lãm về lịch sử, đặc trưng của phở, bố trí khu vực để người dân tham dự có thể thử áo dài, áo bà ba, nón lá. Khu triển lãm trưng bày hình ảnh, sản phẩm và dịch vụ du lịch đặc sắc của Việt Nam, từ cảnh đẹp thiên nhiên, điểm đến nổi bật, đến các sản phẩm thủ công mỹ nghệ, đặc sản vùng miền. Đây cũng là dịp để quảng bá tiềm năng du lịch bền vững của Việt Nam đến bạn bè Singapore. Lễ hội phở tại Singapore hôm nay không chỉ là nơi thưởng thức những bát phở thơm ngon, mà còn là một cầu nối văn hóa quan trọng. Sau 50 năm thiết lập quan hệ ngoại giao, mối quan hệ giữa Việt Nam và Singapore đã phát triển vượt bậc trên mọi lĩnh vực. Singapore là một trong những đối tác kinh tế quan trọng hàng đầu của Việt Nam và là thị trường khách quốc tế tiềm năng đối với những ngành du lịch Việt Nam nói chung và Sài Gòn Tourist Group nói riêng. Việc tổ chức sự kiện tại đây càng có ý nghĩa đặc biệt khi chúng ta cùng nhau thắt chặt hơn tình hữu nghị, sự hợp tác và giao lưu giữa hai dân tộc. Với Sài Gòn Tourist Group, ẩm thực luôn là một trong những thế mạnh cốt lõi. Chúng tôi đã liên tục được vinh danh tại các giải thưởng quốc tế. Với lễ hội văn hóa ẩm thực món ngon Sài Gòn Tourist Group được bình chọn là lễ hội ẩm thực đặc sắc nhất châu Á liên tiếp qua các năm 2022, 2023, 2024 và lễ hội ẩm thực đặc sắc nhất thế giới 2 năm liên tiếp 2023, 2024. Những danh hiệu này không chỉ là niềm tự hào của tập đoàn mà còn là sự khẳng định về chất lượng và uy tín ẩm thực Việt Nam trên bản đồ ẩm thực toàn cầu. Thông qua lễ hội này, chúng tôi không chỉ quảng bá ẩm thực mà còn giới thiệu một hình ảnh du lịch Việt Nam hiện đại, chuyên nghiệp và hiếu khách. Đây là cơ hội để chúng tôi kết nối với các đối tác du lịch tại Singapore, từ các hãng hàng không, các công ty lữ hành cho đến các nhà đầu tư. Chúng tôi tin rằng cùng với những nỗ lực xúc tiến thương mại và du lịch, Việt Nam Phở Festival 2025 sẽ góp phần thúc đẩy du lịch hai chiều, thu hút ngày càng nhiều du khách Singapore đến Việt Nam, khám phá những danh lam thắng cảnh tuyệt đẹp, trải nghiệm dịch vụ du lịch cao cấp và tận hưởng sự nồng hậu, hiếu khách của con người Việt Nam. Một lần nữa, chúng tôi xin chân thành cảm ơn Báo Tuổi Trẻ, Bộ Ngoại giao Việt Nam, Đại sứ quán Việt Nam tại Singapore, hãng hàng không Vietnam Airlines và tất cả các đối tác đã đồng hành cùng chúng tôi. Xin chúc quý vị một ngày thật vui vẻ và có những trải nghiệm ẩm thực đáng nhớ
tại Việt Nam Phở Festival 2025. Xin trân trọng cảm ơn. Once again, thank you for your sharing. Quý vị thân mến, và ngay sau đây chúng ta sẽ cùng nhau đến với một trong những khoảnh khắc long trọng nhất của festival ngày hôm nay. Đó là nghi thức cắt băng khai mạc của Việt Nam Phở Festival 2025 tại Singapore, đánh dấu chính thức một hành trình để đưa hương vị của phở Việt lan tỏa đến với tất cả bạn bè quốc tế của chúng ta. And we have now come to the most meaningful moments of today. And to the stage, Mr. Desmond Chu, Minister of State for Defense of Singapore. I would like to invite to the stage Ms. Book Pinty, General Manager of the Socialist Republic of Vietnam to Singapore. Mr. Phạm Huy Bình, Director of Ho Chi Minh City Department of Tourism. Mr. Võ Anh Tài, Deputy General Director of Saigon Tourist Group. Ms. Tạ Thùy Liên, Head of the Vietnamese Community Relation Board in Singapore. Mr. Lâm Anh Việt, Chief Representative of Vietnam Airlines. Mr. Nguyễn Cao Cường, Deputy General Director of Airports Corporation of Vietnam. Mr. Trần Anh Vũ, Deputy General Director, Airports Corporation of Vietnam. And last but not least, I would like to welcome back to the stage Mr. Trần Xuân Toàn, Deputy Editor-in-Chief, Tuổi Trẻ newspaper, Head of the Organizing Committee, and Mr. Lê Thế Trữ, Editor-in-Chief of Tuổi Trẻ newspaper. Please welcome. Kính thưa quý vị, ngay bây giờ chúng ta hãy cùng hướng mắt về phía sân khấu để chứng kiến và chúc mừng cho lễ hội phở 2025, nghi thức cắt băng khai mạc. Are you ready with your scissors? Okay, now on a count of 3. 1, 2, 3. Congratulations! And the Vietnam Phở Festival 2025 in Singapore is officially begin. Xin được trân trọng cảm ơn và xin được mời quý đại biểu chúng ta hãy cùng nán lại sân khấu. I would like to invite our distinguished guests to remain on the stage. And I would like to invite to the stage, chúng tôi cũng xin được trân trọng kính mời lên sân khấu giáo sư tiến sĩ Vũ Ninh Khương. And I would like to invite to the stage Dr. Frederick Yap, Founder or President of the International Business Federations, to come up to the stage. Ladies and gentlemen, I would like to invite up to the stage distinguished guests and the ambassadors of various countries in Vietnam. I would like to invite all of you to come up to the stage for this picture-taken moment before we end our opening ceremony today. Ambassadors, we would like to welcome you to the stage as well. Please come up to the stage with us. Okay, can we move 2 steps to your left? 2 steps to your left, please. 2 steps to your left. Maybe 1 more step. Maybe 5 more steps to the left, please. Okay, photographers, are you ready? Okay, can we move 2 steps to your left? 2 steps to your left, please. 2 steps to your left. Maybe 1 more step. Maybe 5 more steps to the left, please. Hopefully that this year festival is going to be extraordinary. And once again, thank you so much to our ambassadors for coming and joining here with us today. Thank you, our distinguished guests. Thank you to our ambassadors. And thank you to our leaders. Thank you so much. Thank you.
Once again, thank you so much to our ambassadors for coming and joining here with us. Quý vị thân mến, trong khuôn khổ của lễ hội của chúng tôi có chuẩn bị rất nhiều những hoạt động trong khuôn khổ của mùa lễ hội của Việt Nam Phở Festival 2025 tại Singapore. Và chúng tôi rất mong chờ có thể được phục vụ tất cả quý vị. Và hy vọng rằng là tất cả quý vị chúng ta sẽ có 1-2 ngày cuối tuần thật là trọn vẹn bên cạnh với lễ hội phở của chúng tôi. Ladies and gentlemen, in our festivals, we have so many activities laying out for you. And hopefully you will have a wonderful weekend spending time with us here at Our Tampines Hub in Singapore with Vietnam Phở Festival of 2025. Ladies and gentlemen, and that is the end of our opening ceremony. And I would like to invite all of you to now begin your journey to explore Phở Festival.
camera, please. Dù dòng